Hãy thử di chuyển một quả tên lửa trong tình trạng nó chứa đầy những loại hóa chất dễ cháy nổ bậc nhất hành tinh, đi qua quãng đường dài vài cây số mà không được làm vỡ dù chỉ một chiếc ly thủy tinh đặt ở bên trong. Nghe có vẻ điên rồ và bất khả thi phải không nào? Thế nhưng đó chính xác là những gì mà các kỹ sư hàng không vũ trụ phải làm mỗi khi họ muốn đưa một quả tên lửa khổng lồ từ nhà máy lắp ráp vào bệ phóng. Và tốc độ di chuyển của cỗ máy khổng lồ này chậm đến mức một con rùa bò cũng có thể dễ dàng vượt qua nó. Chào mừng các bạn đến với một trong những khía cạnh ít được chú ý nhất nhưng lại điên rồ và phức tạp nhất của ngành công nghiệp vũ trụ: nghệ thuật vận chuyển tên lửa. Chúng ta thường chỉ dán mắt vào màn hình để xem khoảnh khắc đếm ngược 10 giây cuối cùng, nhìn ngọn lửa phụt ra và tên lửa xé toạc bầu trời. Nhưng để có được 10 giây huy hoàng đó, quả tên lửa đã phải trải qua một hành trình di chuyển trên mặt đất đầy mồ hôi, nước mắt và cả những bộ óc thiên tài của hàng ngàn con người. Hãy cùng xem người Mỹ, người Nga và những tỷ phú công nghệ như Elon Musk đã giải bài toán vận chuyển này như thế nào. Đầu tiên, hãy xem cách làm của người Mỹ. Nếu bạn từng xem các thước phim tài liệu về kỷ nguyên Apollo đưa con người lên mặt trăng, hay gần đây nhất là chương trình Artemis của NASA, bạn sẽ thấy một cảnh tượng mang đậm phong cách Hollywood. Đó là quả tên lửa được dựng đứng sừng sững, di chuyển bệ vệ, từ từ và đầy kiêu hãnh ra bệ phóng. Người Mỹ thích sự hoành tráng và triết lý vận chuyển của họ phản ánh chính xác tâm lý đó. Để làm được điều này, NASA đã chế tạo ra một trong những phương tiện tự hành trên mặt đất lớn nhất từng được con người tạo ra, có tên là Crawler Transporter. Nó nặng gần 3.000 tấn và chạy trên 4 cụm bánh xích khổng lồ. Mỗi mắt xích của nó đã nặng đến 1 tấn. Khi NASA bắt đầu thiết kế chương trình không gian vào những năm 60, họ quyết định rằng tên lửa phải được lắp ráp hoàn chỉnh theo phương thẳng đứng ngay trong nhà chứa để đảm bảo độ chính xác tuyệt đối của các khớp nối. Tòa nhà lắp ráp này to đến mức người ta đồn rằng đôi khi có cả mây và mưa hình thành ngay bên trong trần nhà. Khi tên lửa đã lắp xong rồi, cỗ xe sẽ bò vào bên dưới bệ đỡ, dùng hệ thống thủy lực khổng lồ nâng bổng cả bệ phóng lẫn tên lửa lên lưng, rồi bắt đầu chuyến hành trình rùa bò ra bãi với vận tốc chưa tới 2 km/h. Vấn đề khó khăn nhất là con đường. Bạn không thể mang 3.000 tấn kim loại nghiến lên đường nhựa thông thường, đường sẽ vỡ vụn ngay lập tức. Bạn cũng không thể dùng bê tông vì sức nặng này sẽ làm nứt bất kỳ khối bê tông nào. Giải pháp của NASA là một kiệt tác của sự tỉ mỉ. Họ rải một lớp đá cuội sông đặc biệt được lấy từ tận bang Alabama. Nhưng tại sao phải lặn lội đi lấy cái thứ đá này? Lý do liên quan đến tính mạng của tất cả mọi người. Khi bánh xích khổng lồ nghiến lên đá, nó sẽ tạo ra má sát. Nếu dùng đá hoặc bê tông bình thường, ma sát sẽ sinh ra tia lửa điện. Và bạn tuyệt đối không bao giờ muốn có một tia lửa điện nào lóe lên khi đang cõng trên lưng một quả bom hóa học khổng lồ đang rò rỉ những luồng khí oxy lỏng xung quanh. Đá sông Alabama có một đặc tính: khi bị nghiền nát, nó sẽ biến thành bột và không hề tạo ra tia lửa, giúp triệt tiêu hoàn toàn nguy cơ cháy nổ. Bên cạnh đó, việc giữ thăng bằng cũng là một bài toán vật lý đỉnh cao. Bãi phóng của NASA không nằm trên một mặt phẳng mà phải đi lên một đoạn dốc khoảng 5%. Để giải quyết, cái xe chở được trang bị một hệ thống cân bằng thủy lực kết hợp laser tinh vi đến mức dù xe có đi lên dốc hay đi ngang mặt đường gồ ghề, đỉnh của quả tên lửa cách mặt đất cả trăm mét cũng không được phép nghiêng quá đường kính của một quả bóng rổ. Về mặt văn hóa và tâm lý, hình ảnh quả tên lửa sừng sững di chuyển ra bệ phóng vào lúc bình minh chính là một thông điệp sức mạnh vô ngôn mà nước Mỹ thời chiến tranh lạnh muốn gửi tới thế giới. Nó là một buổi lễ diễu hành phô trương sức mạnh công nghệ, sự cẩn trọng tột độ và nguồn ngân sách khổng lồ của một siêu cường. Dường như người Mỹ họ đang làm mọi thứ phức tạp hơn thì phải. Bây giờ, hãy tạm quên đi những bãi biển ngập nắng của nước Mỹ để bước sang một thế giới hoàn toàn khác. Thảo nguyên Baikono hoang vu đầy gió cát của Kazakhstan, nơi đặt sân bay vũ trụ huyền thoại của người Nga. Nếu như người Mỹ chọn cách phô diễn sức mạnh hoành tráng bằng việc vận chuyển thẳng đứng, thì người Nga lại chọn một con đường hoàn toàn trái ngược. Nó không màu mè nhưng lại là minh chứng cho một triết lý đã đi vào huyền thoại. Nếu nó không hỏng thì đừng cố sửa và đừng cố làm khác. Và cách người Nga mang tên lửa ra bệ phóng thực sự đơn giản đến ngỡ ngàng. Họ đặt nó nằm ngang và kéo đi bằng tàu hỏa. Hãy ngược dòng lịch sử một chút để hiểu tại sao họ làm vậy. Bãi phóng Baikono ở một trong những nơi có khí hậu khắc nghiệt nhất trái đất. Mùa đông ở đây nhiệt độ xuống âm 40 độ C, kèm theo những cơn gió tuyết gào thét cuốn bay cả ô tô. Mùa hè thì nóng rát như đổ lửa. Trong điều kiện thời tiết cực đoan như vậy, việc dựng đứng một quả tên lửa to lớn và đẩy nó đi chậm chạp ngoài trời như cách người Mỹ là ngớ ngẩn. Gió bão sẽ bẻ gãy tên lửa thành từng khúc trước khi nó kịp đến với bệ phóng. Vì thế, các kỹ sư Liên Xô ngày trước, đứng đầu là kiến trúc sư trưởng vĩ đại Sergei Korolev, đã quyết định rằng
Tên lửa sẽ được lắp ráp nằm ngang trong một nhà máy ấm áp, kín gió. Khi mọi thứ hoàn tất, người ta đặt nó lên những toa xe lửa được thiết kế đặc biệt. Không có cỗ xe bánh xích giá hàng chục triệu đô la nào ở đây cả. Chỉ có một chiếc đầu máy xe lửa chạy bằng dầu diesel bình thường bám đầy muội khói. Còi hú vang vọng cả thảo nguyên. Lầm lũi kéo quả tên lửa khổng lồ băng qua những tuyến đường sắt rỉ sét ra thẳng bệ phóng. Khi đến nơi, một hệ thống xi lanh thủy lực khổng lồ sẽ nắm lấy quả tên lửa, từ từ nâng nó lên phương thẳng đứng và khóa chặt vào bệ phóng, mang hình dáng một bông hoa tulip thép đang nở. Toàn bộ cái quá trình từ lúc xuất phát cho đến lúc dựng đứng chỉ kéo dài vài giờ đồng hồ, nhanh gấp nhiều lần so với tốc độ rùa bò của NASA. Có một câu chuyện văn hóa rất thú vị đi kèm với quy trình này. Kể từ thời của Gagarin, người đầu tiên bay vào vũ trụ, các phi hành gia và đội ngũ kỹ sư Nga luôn tuân thủ những truyền thống bất di bất dịch trước khi phóng. Người ta thường đặt những đồng xu dẹt lên đường ray để tàu hỏa chở tên lửa cán qua lấy may. Và bản thân quá trình tàu hỏa kéo tên lửa ra bệ phóng cũng vào lúc tờ mờ sáng. Đây trở thành một nghi lễ thiêng liêng, lầm lì và đầy chắc chắn. Nó là hiện thân của sự bền bỉ, thực dụng và sức chịu đựng phi thường trước những điều kiện khắc nghiệt nhất của thiên nhiên. Giờ đây thì cuộc chơi không còn là sân khấu của những siêu cường nữa. Sự xuất hiện của Elon Musk với SpaceX và hàng loạt công ty vũ trụ tư nhân khác đã phá vỡ mọi nguyên tắc truyền thống. Những con người mang tư duy của thung lũng Silicon này nhìn vào cách làm của NASA và nói rằng quá đắt đỏ và chậm chạp. Họ nhìn cách làm của người Nga và gật gù. Rất tốt, nhưng chúng ta có thể làm nó thông minh và công nghệ cao hơn nữa. Từ đó một phương pháp thứ ba ra đời, kết hợp ưu điểm của hai phương pháp trước đó, được gọi là hệ thống bệ nâng tự hành. Nếu bạn có dịp quan sát một quả tên lửa Falcon 9 của SpaceX được đưa ra bãi phóng, bạn sẽ không thấy sự đồ sộ chậm chạp của xe xích NASA, cũng chẳng thấy sự cục mịch của đầu tàu hỏa nước Nga. Thay vào đó là một cỗ xe siêu trường siêu trọng bóng bẩy, có hàng chục bánh lốp di chuyển êm du bằng hệ thống điều khiển điện tử từ xa. Tên lửa được đặt nằm ngang trên cỗ xe này, ngay tại nhà chứa chỉ cách bãi phóng một quãng ngắn. Một cách làm trông rất là hiện đại, nhưng cũng phải kết luận rằng dù sử dụng xe bánh xích siêu to khổng lồ, tàu hỏa lầm lì hay là xe bánh lốp công nghệ cao, có một sự thật không bao giờ thay đổi. Di chuyển tên lửa là việc bạn đang khiêu vũ với tử thần, nơi mọi định luật vật lý đều trực chờ để trừng phạt những sai lầm nhỏ nhất. Tóm lại, để một quả tên lửa có thể rạch ngang bầu trời và bay vào không gian tăm tối vĩnh hằng, nó phải hoàn thành xuất sắc chuyến đi đầu tiên và cũng là chuyến đi chậm chạp nhất của mình trên mặt đất. Từ sự vĩ đại và xa hoa của người Mỹ với cỗ máy bò sát khổng lồ trên lớp đá chống tia lửa, đến sự lì lợm và thực dụng của người Nga với những chuyến tàu hỏa xuyên băng tuyết, rồi cho đến sự sắc bén tối ưu hóa lợi nhuận của những ông trùm công nghệ đương đại. Tất cả đều chứng minh cho khả năng giải quyết vấn đề tuyệt vời của con người. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt